Hồng Tỷ bị bắt rồi. Ôi đừng khóc, đừng. Hồng Tỷ là người tao yêu quý nhất trên đời. Bây giờ làm sao bây giờ? Thôi bình tĩnh đi ông ơi, bình tĩnh. Mọi chuyện nó sẽ ổn được, ông bình tĩnh đi. Có bọn tôi ở đây mà. Thôi ông đừng khóc nữa ông. Hồng Tỷ. Cái gì đấy? Thằng nào ấy? Thằng kia gì buồn cười đấy mà. Mày cười đéo thế? Mày nhìn nó mày cười được à? Không tại. Mày cười trên nỗi đau của tao à? Ôi, Không hiểu kiểu Đúng là rắn độc con của mày sau này đẻ ra sẽ không có lỗi. bạn bè với nhau sống như này tao không thể hiểu.